Quý vị đang theo dõi chương trình truyền hình Việt ngữ VBM tại tiểu bang Minnesota. Chương trình Cuộc sống quanh ta do Ngọc Hiến thực hiện. Xin kính chào quý vị. Câu chuyện nước Mỹ tuần này, tất cả chúng ta đều biết và thấy trên TV, báo chí, mạng xã hội, tất cả mọi ngõ ngách đường cùng, thì chúng ta chỉ nghe có một chữ, đó là Afghanistan. Và Tổng thống Joe Biden thay vì quyết định rút quân đội Hoa Kỳ khỏi Afghanistan vào 11 tháng 9 thì ông đã lùi lại trung tuần tháng 8. Chuyện gì xảy ra đã xảy ra, và trước bao nhiêu người trên thế giới này nói chung và người dân Hoa Kỳ nói riêng, họ đã có một cái màn vở kịch hết sức là bàng hoàng và cảm thấy khó chịu cho quyết định rút quân của Tổng thống Joe Biden. Đó là hình ảnh của 46 năm trước trong chiến tranh Việt Nam, khi người Mỹ đã di tản tại Sài Gòn năm 1975 và người ta đã ví von từ Sài Gòn tới Afghanistan. Nhưng đối với chúng ta, khi nhìn thấy chiếc C-17 của quân đội Hoa Kỳ, tức là chiếc chở các đồ nặng trong quân sự phục vụ chiến trường, đã chở hơn 600 người trên chiếc máy bay này, đang trên đường ra phi đạo, thì có một vài trăm người đang chạy theo chiếc máy bay này ra phi đạo, đồng thời có một số người lại đu lên chiếc máy bay. Thì đây là lần đầu tiên tôi thấy cảnh tượng gọi là đu càng, nhưng xưa nay thì nghe hoài nhưng không biết, và bây giờ đã thấy. Và chính cái cảnh tượng hỗn loạn như vậy đã làm cho người dân Hoa Kỳ mất hết niềm tin vào Tổng thống Joe Biden. Và qua cái cảnh hỗn loạn như vậy, chúng ta thấy những cái người đang làm việc trong Nhà Trắng, từ National Advisor, từ an ninh quốc gia cho đến Bộ Ngoại giao, cho đến Bộ trưởng Quốc phòng hay là Tham mưu trưởng, nói chung những người quân đội đang phục vụ dưới trướng của Tổng thống Joe Biden rất là yếu kém. Rõ ràng như vậy. Người ta cứ nghĩ rằng Tổng thống Trump muốn đưa quân đội Hoa Kỳ vào ngày 1 tháng 5 vừa qua trở về nước, thì bây giờ họ nghĩ 3 tháng trễ rồi cũng được. Nhưng thưa quý vị, đó là một cái cách nói gọi là giống như là chơi trẻ con với nhau. Chứ còn trên tình hình thế giới này đã khác, chỉ gần mấy tháng thôi là đã khác xa cái chuyện ngày xưa rồi đó. Tí nữa chúng ta nói cái sự khác xa đó. Và cái cảnh hỗn loạn ở phi trường Kabul đã để cho mọi người nói về cảnh tượng 46 năm trước từ Sài Gòn tới Afghanistan. Và tất cả nhiều ví von đi chăng nữa thì chúng ta là người Việt Nam, chúng ta là những người trong cuộc chiến Việt Nam, và chúng ta hiểu rõ hơn ai hết. Ở đây chỉ có một điểm duy nhất giống nhau mà thôi. Giữa Afghanistan và Sài Gòn chỉ có một điểm giống nhau mà thôi. Đó là hễ nghe tới Cộng sản, người ta bỏ chạy. Hễ nghe tới Taliban, người ta bỏ chạy. Chỉ giống như đó thôi. Còn hai cuộc chiến này khác nhau rất là xa. Nói về cuộc chiến Việt Nam thì nhiều người cũng đã biết rồi, tôi chỉ nhắc lại thôi. Tức là gì? Đối với nước Mỹ, quyền lợi nước Mỹ là trên hết. Cho dù mục đích là gì, nhưng quyền lợi nước Mỹ là trên hết. Chính vì vậy mà cuộc chiến tranh Việt Nam có người Mỹ tham dự đã kết thúc vào ngày 21 tháng 2 năm 1972. Đó là ngày Tổng thống Richard Nixon đặt chân tới Trung Quốc gặp Mao Zedong để bàn về các vấn đề như Nga, chiến tranh Việt Nam và vấn đề Đài Loan. Và chính ngày đó đã chấm hết sự can thiệp của Hoa Kỳ vào Việt Nam. Và một năm sau, tức là ngày 27 tháng Giêng năm 1973, có Hòa đàm Paris được ký kết. Và bên lề có những cái gọi như là cam kết bí mật giữa các bên. Thì Tổng thống Nixon sẽ gọi như là trừng phạt Bắc Việt Nam nếu xóa bỏ hoặc là làm chống lại cũng như là trở lại tham chiến vào miền Nam. Thì Tổng thống Nixon sẽ cam kết là sẽ trừng phạt Bắc Việt Nam nếu vi phạm cam kết Hòa đàm Paris. Và phía Hà Nội cũng yêu cầu phía Mỹ là phải công nhận cái tổ chức chính trị hợp pháp Mặt trận Giải phóng miền Nam Việt Nam, mà Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu dứt khoát là không đồng ý. Nhưng cuối cùng những cam kết bí mật bên lề đã đưa tới việc ký kết Hòa đàm Paris.
và người lính Mỹ tham chiến tại Việt Nam rời khỏi Việt Nam vào tháng 3 năm 1973, tức là trong 2 năm 1973-1974 không còn người lính Hoa Kỳ nào tham gia vào cuộc chiến Việt Nam. Đó, như vậy thì chúng ta thấy cái việc di tản tại Sài Gòn đó là di tản những người làm việc trong phái bộ của Tòa đại sứ Hoa Kỳ trong khoảng 6.000 người, và người ta di tản khoảng 200.000 người Việt Nam làm việc cho Hoa Kỳ cũng như là đồng minh, cũng như là những người có cái khả năng cao sợ trả thù, thì người Mỹ đã di tản. Thì chúng ta thấy cái cảnh hỗn loạn, nhưng mà chỉ có là thường dân mà thôi, tức là về hành chính. Còn cuộc chiến tại Afghanistan ngay tới giờ lúc này tôi đang nói thì hiện tại, trước ngày tháng 8 là khoảng 2.500 binh lính Hoa Kỳ đang ở đó chuẩn bị lên máy bay để về nước. Và qua cái tình trạng hỗn loạn tại phi trường thì Bộ Quốc phòng đã đưa thêm hơn 3.000 lính nữa qua Afghanistan để mà bảo vệ phi trường, để cho công việc coi như là cứu trợ cũng như là di tản mọi công dân Hoa Kỳ và các nước khác, cũng như là binh lính Hoa Kỳ và những người thân cũng như là những người Afghanistan đã cộng tác với Hoa Kỳ và NATO. Tức là hiện giờ hôm nay đã có khoảng hơn 5.000 quân, tức là thêm. Nhưng mà cái việc mà chúng ta đánh giá đó, tức là những người mà trong Bộ Quốc phòng cũng như là tham mưu trưởng cũng như là an ninh quốc gia và Bộ trưởng Ngoại giao và ngay cả Tổng thống Joe Biden đã thiếu kinh nghiệm. Thì chúng ta thấy phi trường Kabul là một phi trường dân sự, nhưng tại sao, câu hỏi được đặt ra ở đây là tại sao họ không sử dụng căn cứ không quân của Hoa Kỳ nằm cách xa thành phố và không có cái phương tiện, tức là con đường đi vào rất là khó khăn, tức là nằm rất xa. Tại sao không dùng cái phi trường quân sự để mà di tản, thay vì dùng phi trường dân sự? Chính dùng phi trường dân sự cho nên các người dân của Afghanistan nghe tới Taliban là họ bỏ chạy. Chúng ta thấy không? Thì cái điều ở đây chúng ta đều biết rằng là tại sao họ bỏ chạy. Đối với người Việt chúng ta thì quá rành. Tại vì sao? Chúng ta có câu ăn cơm quốc gia, thờ ma cộng sản. Rõ ràng bây giờ có súng mà có trang bị tới tận răng, chúng ta cũng phải bỏ chạy. Tại vì chúng ta không biết cái nhà sát bên mình là ai, họ là cái người của ai. Cho nên là người Afghanistan cũng vậy. Ban ngày nó là Afghanistan, nhưng ban đêm nó là Taliban. Cho nên là quân Taliban coi như là nó sống bằng cái nghề thuốc viện, thưa quý vị. Và nó dùng cái thuốc viện để nó coi như là đổi chác, để kêu gọi những cái thanh niên Afghanistan ở những cái vùng xa lân cận hợp tác, cũng như là chỉ đường để cho Taliban vào bắt những cái người mà đã hợp tác với Hoa Kỳ, NATO hoặc là tham gia vào quân đội của Afghanistan. Chúng ta thấy không? Cho nên là gì? Dưới thời của Tổng thống Joe Biden, Taliban đi hết tỉnh này đến tỉnh kia một cách nhẹ nhàng, và đã có người sẵn ở đó và coi như là không đánh mà hàng đó. Và hơn nữa, ở Afghanistan họ không giống như là một nước mà họ có nhiều cái bộ tộc khác nhau. Cho nên là những người mà dẫn đầu trong bộ tộc đó, họ cũng cần thuốc viện, họ cũng cần cái luật Hồi giáo để họ chiếm ưu thế. Cho nên là họ cũng sẵn sàng đầu hàng Taliban một cách coi như là không cần phải đánh mà tự nguyện tham gia vào cái Taliban. Cho nên là trong vòng một đêm thôi mà Taliban đi hết thành phố này đến thành phố kia đó. Chúng ta thấy không? Cái điều tệ hại nhất mà Tổng thống Joe Biden cứ nghĩ rằng Tổng thống Trump đưa quân về ngày 1 tháng 5 thì bây giờ mình trễ mấy tháng chắc không sao. Đó là một cái suy nghĩ hết sức là ấu trĩ. Chúng ta phải nhớ rằng cho dù là Tổng thống Trump, nếu Tổng thống Trump mà được làm Tổng thống nhiệm kỳ 2 đó, thì Tổng thống Trump không cần phải là rút quân ngày 1 tháng 5. Ông có thể rút quân ngày tháng 2, tháng 3, tháng 4. Tại vì sao quý vị biết không?
Cái thuận lợi của Tổng thống Trump là gì? Là Tổng thống Trump đã đè đầu đè cổ thằng Iran, đè đầu đè cổ thằng Trung Quốc và tách riêng thằng Nga, vì thằng Nga đang vướng với cái vụ Ukraine. Chúng ta thấy không? Đó, tức là gì? Taliban là đơn thân độc mã. Cho nên Tổng thống Trump nói rồi, một bước chân cũng không được bước vào Afghanistan. Chúng ta thấy không? Và nếu vi phạm thì một người Taliban cuối cùng cũng không sống sót. Tổng thống Trump nói như vậy. Cho như là gì? Quân đội Hoa Kỳ rút ra, Taliban vẫn không được bước vào Afghanistan và bắt đầu coi như là đàm phán, cũng như là tiếng Anh gọi là conciliation, tức là đàm phán với Afghanistan và Taliban đàm phán, chứ không phải đi vô mà chiếm tỉnh này đến tỉnh kia một cách coi như là ngon. Đó, dưới thời Tổng thống Joe Biden đã lật ngược hết tất cả các coi như là các cái vấn đề của Tổng thống Trump. Iran tự nhiên, Trung Quốc cũng tự nhiên, Taliban nó đi tự nhiên thôi. Đó. Cho nên là Tổng thống Joe Biden nói chúng ta có 300.000 quân của Afghanistan thì tại sao phải sợ? Cái đó là cái quá ấu trĩ. Đó. Taliban nó cũng giống như cộng sản. Đó. Và người dân ở Afghanistan cũng vậy, ban ngày nó là Afghanistan và ban đêm nó là Taliban. Cho nên gì, có trang bị tới tận răng đi chăng nữa mà người ta vẫn sợ. Đó. Vẫn phải chạy. Chúng ta thấy không? Nhưng mà chỉ có Tổng thống Trump, tại vì Taliban ở dưới thời Tổng thống Trump là đơn thân độc mã. Đó. Không còn con đường nào để bước nữa thôi. Cho nên họ phải chấp nhận cái điều đó. Người ta phải chấp nhận theo cái cách làm của Tổng thống Trump để có được cái cách gọi là tham gia vào chiến trường, vào chính phủ Afghanistan. Chúng ta thấy không? Nhưng mà từ dưới thời Joe Biden thì nó khác. Tức là gì? Iran cũng nổi lên, rồi China cũng, Trung Quốc cũng nổi lên. Thì chúng ta thấy không? Trước khi rút quân là Trung Quốc đã gặp mặt Taliban rồi. Chúng ta thấy không? Cho nên là Taliban coi như là được bao nhiêu nước Hồi giáo là ủng hộ, rồi được cả Trung Quốc ủng hộ nữa. Chúng ta thấy không? Rồi thằng Nga cũng rón rén ủng hộ nữa. Chúng ta thấy không? Cho nên là nếu mà Tổng thống Joe Biden giỏi đó thì chỉ cần Taliban vô một tỉnh nào đó thôi là cũng đủ đưa quân Hoa Kỳ vào quýnh tơi bời rồi. Đó. Nhưng mà ông không làm vậy. Ông cứ tưởng là 300.000 quân. Kính thưa quý vị, có cả 100.000 quân mà có trang bị tới tận răng, mà cứ hễ nghe tới Taliban là nó sẽ bỏ chạy. Cho nên là cái sự hỗn loạn mà xảy ra tại phi trường và cái cảnh đu máy bay C-17 đã làm cho cả thế giới nói chung và người dân Hoa Kỳ nói riêng là bàng hoàng. Cho nên người ta mới so sánh Sài Gòn với Afghanistan. Và chúng ta thấy ở cuộc chiến Afghanistan, khi mà quân đội Hoa Kỳ coi như là đi khắp từ làng trên xóm dưới, hết cả những cái coi như là không còn nào để đi, thì họ quyết định về nước. Chứ còn không coi như là nhiệm vụ của họ là đã hoàn thành. Tức là những cái coi như là cái gọi là hệ thống khủng bố Al-Qaeda coi như là bị đánh tơi bời, bị lật ra hết rồi. Bây giờ họ về nước. Và nếu mà thời buổi này mà Taliban cho phép Al-Qaeda tiếp tục ở Afghanistan thì thưa quý vị, không cần phải lâu, quân đội Hoa Kỳ sẽ trở lại. Và kỳ này mà trở lại thì coi như là không còn một bóng Taliban, chứ đừng nói là Al-Qaeda. Đó là sự khác nhau giữa hai bên của chiến tranh Việt Nam cũng như là tại Afghanistan. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin hẹn gặp quý vị trong chương trình tuần sau.